Guys, hello, 안녕. So last Friday, I had an extremely amazing experience in Ho Chi Minh City in Saigon. For the very first time, CIS it came to our country for the first abroad schedule. Do you call it abroad schedule? And I'm so excited to share it with you guys. Nói cái gì vậy? Today, I'm so excited to be here to share with all of you guys all the moments that we have. And stay tuned to watch the whole video because I have a very special fan cams for all of you guys. Let's go! Let's go! 너의 빛이 번져온 그 밤 들려준 내 what you want, yeah. Nồi, ăn cái gì? Hay là nói chuyện nồi bài? Không, đây là tân nhất. Tân nhất? Tô thon buốt hết trầu. Đây tân nhất rồi mọi người ơi. Hôm nay bị delay delay nhiêu tiếng nè? Delay 1 tiếng. Có 1 tiếng thôi. Mà trên máy bay lại không có gì ăn được cả. Sao tại sao tất cả mọi người đều trên bay không có gì ăn được cả. Ngồi lâu rất là đói. Nói kinh khủng khiếp luôn. Yarabu, các cậu ơi, bây giờ đang là 11 giờ 12 đó, và vẫn chưa đặt hạ Chưa cánh. đây này, 683 đây này, vẫn còn chưa hạ cánh, chưa arrive cái gì luôn này. Ngày hôm nay đây chính là phong cách Hồng, kiểu một kiểu với nhau. Đây còn có hai bên thấy gì ta, hai cái bơ ta. Bây giờ là Chưa 2 giờ 18. chưa thấy gì cả, chưa arrive riết gì, chưa có gì cả. 어두웠던 나를 비춰준 너 이제 내가 Em ơi, từ từ. Đó, easy. Đó. Mà đấy, anh quản lý kìa. Nhìn áo đen chưa, anh quản lý chưa? Bây giờ kêu tôi gì đây? Cô Chị Nhung đi cả. Ôi trời ơi, biết không Trang. Không nghe thấy gì đâu. Ôi rồi. 네 눈앞에 왔잖아 내가 여기 있잖아 너의 입술로 말을 해줘 Say yes, say yes 나도 모르게 너에게 가고 있나 봐 부는 바람에 내 맘 전할래 Love is true 간지럽게만 느껴지던 눈빛이 이제는 익숙하단 듯이 웃음 짓지 머리를 굴리지만 난 hey, 지금에서야 깨달은 건데 결국 다 버려지고 너만 남아 yeah. 지난 봄에는 널 우연히 봤고 더 이상은 우연이 아니었으면 해 스치기만 했던 너의 손을 잡고 어떤 길이라도 같이 걸었으면 해 네 눈앞에 왔잖아 내가 여기 Thành công, lại thành công nhá. Đây đâu rồi? Về kể ra lên taxi về kể tiếp. Lên taxi về sẽ cao. Nhưng mà hôm nay rất là thành công luôn. I love it. Chị Nhung là sao đây nè? Yeah. Bây giờ đang ở khách sạn để đi ra Hòa Bình. Đây là rồi không xe được chị Mây.
nha các bạn. Sau khi phát quà cho các bạn thì mới đi ăn rồi mới quay lại chuẩn bị vào trong VHeartBeat. Giờ này chắc là các bạn kia đang ở nhà make up ăn uống rồi, còn các chị là phải lộ lên ngoài này. 아무래도 화이팅! wow. Mọi người nha. Đúng không bạn? 너의 빛이 번져온 그 밤 그녀는 내가 주어진 눈을 감아 들려온 소리 나를 또 불러낸 소리 번져오는 그 순간 후 다시 또 연결될 고리 Baby cause I know you're the one 둘셋 이넥스 안녕하세요 쉐이스입니다 스크림 아니에요 응원과 호응 잘해주시면 저희가 가기 싫잖아요. Video 끝났습니다 여러분. Trời ơi hôm nay đu quá là thành công luôn. Kiểu hôm nay kiểu tương tác dễ cả mang, xong bắn tim với thứ rất là nhiều. Đón được Dông Hy cho nửa tim, được goal trong đón thứ, Shin Yong cho 1 tiếng, Shin Yong mặt tim 3 lần. 너무 좋아, 너무 좋아 어떡해. Hôm nay các bạn đang check in nè. 너무 좋아. Nói chung là các bạn ơi, trong đời phải một lần đi VHeartBeat. Tại vì VHeartBeat nó là một đẳng cấp khác của sự gần và tương tác của fan. Nhờ bạn Movistar chan to một cách kiểu goal, lúc mà goal nhảy á, rồi goal còn quay qua cười tại vì các bạn chan to quá. Nói chung là tuyệt vời luôn. 너무 좋아요. So I am taking another shot today. Look at cảm giác nói tiếng Anh nó cứ bị fail cho nên là Gấu sẽ nói bằng tiếng Việt để cho tất cả mọi người cùng hiểu, và sau đó là sẽ làm subtitle bằng tiếng Anh nha. I'm so sorry that my English is not that good enough to describe the whole things. So I decided to make it in Vietnamese and I will put the subtitles down below. So if you are watching and you are not Vietnamese, please click on the CC to get the translation so that you can fully understand the whole journey of mine. Tại vì là Gấu tham gia một cái union để chào đón các bạn CIX về Việt Nam, cho nên là Gấu đã rất là may mắn là Gấu đã được ngồi ở khu vực fan zone, và càng may mắn hơn là cái khu vực fan zone này thì Gấu được ngồi ngay hàng 1, nghĩa là hàng đầu tiên luôn. Trời ơi, chắc là chỉ có khoảng 1 mét đến sân khấu thôi, và cái sân khấu này thì nó không hề rộng nha. Cái sân khấu này nó chắc là tầm 4-5 mét là cùng á, cho nên là nó lại càng gần hơn. Không thể tưởng tượng được là mình ngồi gần như vậy luôn.
Các bạn fan Việt Nam thì hôm nay đến rất là đông một cách mình bất ngờ luôn á. Lúc mà mọi người high touch và chào hỏi phía ngoài thì Gấu và các bạn phải gọi là phải line up ở phía trong, nên không thể ra ngoài xem được, xem là mọi người đang làm gì ở đấy, thì phải xem qua livestream. Và thực sự là kể cả mình ngồi ở phía trong nha, nó khá là xa rồi mà còn nghe thấy tiếng hét của các bạn rất là rõ, rất là to, kiểu wow. Trời ơi, trời ơi, cười xinh quá con ơi. Trời ơi, cười xinh nhé em không? Đi bộ luôn như về. Wow, trời đẹp trai quá. What's up, Vietnam? You're so excited. Cảm ơn. Cái gì vậy? Hai ba chuồn heo ba ba vô, ok. Đến khi mà mình vào trong khu vực fan zone rồi thì thực sự là mình cảm thấy là cái việc mà mình phải chờ đợi phía trong nó cực kỳ là xứng đáng luôn. Đầu tiên là nói một chút về màn biểu diễn của các bạn thì cái lần này opening rất là hoành tráng, mọi người có thể xem được ở trên V-Live. Tất cả đều không nghĩ là mình sẽ có một cái opening kiểu mở ra các thứ các bạn bước ra như vậy đâu. Và lúc mà các nghệ sĩ Việt Nam biểu diễn các bạn fan cổ vũ cũng rất là to. Nên là mình kiểu wow, thì ra là Sài Gòn là như vậy đây, fan Sài Gòn là như thế này đây. Và mình rất là bất ngờ rồi. Mình không biết là CRX ra thì sẽ như thế nào nữa. Và đến khi CRX ra thì nó là một đẳng cấp khác của sự hét luôn, gọi là nguyên một cái hòa bình nó muốn nổ tung lên luôn vậy đó. Lúc mà lên xem livestream mình có thể không rõ, nhưng mọi người có thể xem qua fan cam của các màn biểu diễn của CRX trên channel của CRX trên V-Live. Bài đầu tiên là What You Wanted, bài đấy không có Chan nhưng mà hú cực kỳ bự, tại vì dù sao cũng là bài đầu tiên. Còn nhớ một lúc là cái đoạn mà tất cả mọi người cùng hát là Baby Cause I Know You're the One, đoạn bắt đầu điệp khúc á, chorus, thì Gon đã nghe thấy cái tiếng Chan hét theo của fan rất là to và Gon cười rất là đáng yêu luôn. Cho nên bọn mình cũng có chuẩn bị project cho fan. Bọn mình có chuẩn bị một cái banner nghĩa là My Movie Stars is CIX only. Ngôi sao điện ảnh của chúng tớ chỉ có CIX mà thôi. Movie Star cũng là title, bài chủ đề của nhóm. Mà đặc biệt là ở bài The One thì là còn có chuẩn bị một cái là Baby Cause I Know You're the One. Thì bọn mình expect là chỉ diễn có 2 bài thôi. Không hề ngờ là 2 bài này đều bài What You Wanted và bài này đều diễn trước. Cho đến khi đến Movie Star thì chắc là lúc đấy mọi người cũng vào trong nhà hát thì mọi người cũng high quá rồi nên là không thể dơ được cái này. Nhưng mà đây chính là project cho bài Movie Star. Đây là banner để chào đón CX ở sân bay. Đến bài Movie Star thì thực sự là một bầu trời fan Chan luôn. Tất cả mọi người ở Hòa Bình đều kiểu Chan rất là to theo bài Movie Star. Ngồi khu vực fan zone bọn mình cũng rất là bất ngờ, tại vì cái tiếng Chan từ phía sau á, nó ầm lên á, đỉnh cao luôn mọi người, trời ơi. Mình ngồi ở fan zone nên là mình không thể quay lại fan cam cho mọi người được, tại vì khu vực này là khu vực cấm sử dụng fan cam và cấm sử dụng các những thứ khác nữa. Nhưng mà một điều mình có thể khẳng định là lần này CRX thực sự rất là vui. Đây là trình nước ngoài đầu tiên của các bạn luôn á, mà mình có thể nhìn thấy được cái sự vui trên biểu cảm của các thành viên, cũng như là fan service thì cực kỳ là tuyệt vời luôn. Nói chung là thành viên nào cũng fan service rất là tốt. Thế nhưng mà đặc biệt ấn tượng là hai bạn Pyongon và Seunghoon. Bên mình ở phía cánh trái là cánh của Pyongon, là tất cả mọi người ở đấy về đều đổ rạp Pyongon luôn. Thực ra nha các bạn, có một điều rất là kỳ lạ luôn là Gon không hề ăn ảnh một chút nào, không hề ăn ảnh một chút nào luôn. Trên ảnh bạn kiểu hơi gấp cạnh một chút xíu, trông có vẻ dữ dằn một xíu, nhưng mà nhìn ở ngoài rất là soft. Da thì không trắng lắm đâu, nhưng mà so với các thành viên thì nó sáng.
Mình không nói ra da có mụn hay không đâu nha. Nhưng mà da rất là sáng, trông kiểu người kiểu sáng bừng bật lên luôn á. Nói chung là các nét nó rất là mềm, và đặc biệt là khi mà bạn ấy diễn, các bạn ấy cười liên tục từ đầu đến cuối luôn, kiểu mắt cười cong lên, xong rồi dễ thương lắm, trời ơi không biết miêu tả sao nhưng mà dễ thương lắm. Và bạn Gon thì Gon eye contact rất là nhiều với fan luôn, nhưng mà không phải eye contact kiểu là hello đâu, mà bạn sẽ nhìn thẳng vào mắt fan ấy. Lúc đấy mình kiểu sốc, tại vì mình nghĩ là hay là kiểu mình đang high quá, mình ảo tưởng mình thấy bạn nhìn mình, nhưng mà không. Tất cả mọi người ở khu vực fan zone ở phía bên của Gấu đều nói như vậy luôn. Lúc đấy tất cả bọn mình ở đấy thì đều làm cái Gon tăng này. Thế là chắc là bạn nhìn thấy và bạn để ý, thế là bạn cứ liên tục quay qua cười, và bạn kể cả lúc bạn diễn, lúc bạn cứ quay qua chỗ của mình, bạn cười, mình kiểu Gon là nhìn các chị như vậy hơi lâu quá, các chị hơi sao xuyến quá. 그냥 좋아한단 말도 안 되는가요? 솔직하게 난 말하고 싶어요. 사라져 아니 사라지지 마. 내 맘을 보여줘 아니 보여주지 마. 하루 종일 머릿속에 네 미소만 우리 그냥 한번 만나볼래요. 나 오늘부터 너랑 썸을 한번 타볼 거야. 너 매일매일 내게 전화도 할 거야. 진영이는 센터이지. 역시. Nói chung là Chi Nhân thì mình đã đi fan meeting của Chi Nhân và ngồi cũng khá là gần, cho nên là lần này gặp em thì mình khá là bình tĩnh rồi, mình không còn bị kiểu ha lên nữa. Mọi người nha, mọi người lưu ý nha, mọi người đừng bắt Chi Nhân ăn nhiều nữa nha, tại vì Chi Nhân không hề gầy một chút nào, người rất là fit. Lần trước mình đi sinh về thì mình cũng đã suy nghĩ như vậy rồi, mình thấy em không gầy, nhưng mà mình nghĩ là hay là do mình nhìn chưa kỹ, hoặc là kiểu như là hôm đấy em make up cũng hơi đậm. Nhưng mà cái hôm mà Vi Heartbeat này thì em make up rất là nhẹ, khá là nhẹ, và nhìn gần thì em không hề gầy một chút xíu nào luôn. Mặt lên hình, lúc mà mình xem hình đấy mình hay thấy mặt em thì bị hốc hác chỗ này đúng không, nhưng mà ở ngoài thì không hề như vậy luôn. Ở ngoài em nói chung là đường nét mặt rất là xinh luôn ý, xinh kiểu xinh ơi là xinh. Đây là lần đầu tiên gặp các bạn cho nên là kiểu mình cũng hơi bị phân tán nhìn bạn này bạn kia, nhưng mà mình đã rất cố gắng nhìn Chi Nhân thật nhiều để kiểu ghi nhớ em thật nhiều. Thì bước nhảy của Chi Nhân rất là tốt nè. Chỉ có một cái là trọng tâm lúc nhảy của Chi Nhân sẽ thấp hơn mọi người các thành viên một chút, và Chi Nhân nhảy cũng khá là mạnh. Nếu mà một đội hình nhìn vào thì sẽ rất là nổi bật luôn. Mà nhìn thấy Chi Nhân đầu tiên khi mà nhảy luôn, và nhảy rất là sung, trời nhảy sung kinh khủng khiếp luôn ấy. Có một số đoạn nhảy thì Chi Nhân đứng gần với phía cánh của mình, và thực sự là nhìn cái biểu cảm khuôn mặt của em mình kiểu không thể quên được luôn. Cũng nhìn nè, cũng vậy nè, cũng phải nháy mắt với bọn mình nè, nhưng mà chỉ ở một lượng vừa đủ thôi nha. Còn lại thì lúc mà nhảy sân khấu em rất là tập trung, em rất là kiểu chuyên nghiệp luôn á. Seunghoon cười rất nhiều, và Seunghoon còn nói tiếng Việt rất là nhiều nữa. Trời ơi, dễ thương lắm mọi người, đáng lắm, xinh lắm, dễ thương lắm. Seunghoon thì không ở đứng gần phía bên mình, nhưng mà khi nào đi qua bọn mình thì cũng cố gắng thả mọi người một cái tim hay là gì vậy. Yonghi Yonghi đứng ở cạnh của mình, lúc mình thì liên tục giơ như vậy nè, giơ nửa dây tim á. Yonghi cũng làm tim dài, xong rồi Gấu kiểu là không phải, chỉ cho em nửa cái tim cơ mà. Thế là Yonghi cũng như thế này. Rồi một lúc sau, trước khi xếp vào hàng diễn mà cuối cùng là bài Movie Star, thì Yonghi cuối cùng cũng trả lại cho mình nửa cái tim. Sự kiên trì cũng có ngày được đền đáp. Nhưng Yonghi xinh lắm, ngũ quan rất là hài hòa, rất đẹp, trắng. Mà có vẻ là da Yonghi hơi khô so với các bạn còn lại. Hyunsuk có vẻ hôm nay Hyunsuk hơi mệt. Cảm giác là như vậy, tại vì mặc dù em vẫn nhìn và chào fan rất là nhiều, nhưng mà cảm giác em mệt, em không nói được nhiều á, có vẻ là hơi căng thẳng một chút xíu. Chắc là tại là lần đầu tiên em đi nước ngoài, tiếp xúc với fan nước ngoài nữa, chịu trông như búp bê. Mũi, mắt mũi các thứ đều rất là rõ ràng, chân rất là dài nha. Nói vậy thôi với Jin Young mà đứng với Hyunsuk thì đúng là trông Hyunsuk bự hơn hẳn luôn. Mặc dù Jin Young không hề nhỏ chút xíu nào, Jin Young cũng gần 1m8 rồi. Lý do tại sao mà hôm nay có độ Gon một cách kinh khủng khiếp mà đến khi về nhà vẫn còn độ, đây chính là đến khoảnh khắc cuối cùng rồi thì đột nhiên nha, mình đang kiểu vẫy, tất cả thành viên Jin Young đi vào luôn mà mình đang vẫy thì đột nhiên thấy có một thứ lao vào phía mình. Và sau khi về nhà lại xem lại cam thì đấy là bên Gon nói là anh yêu em, xong rồi Gon kiểu là vậy tim ném vào chỗ mình, mà thực sự tất cả mọi người ở đây như kiểu lúc mà Gon lao tới mọi người kiểu ngất luôn, tại vì trời ơi cảm giác sợ là bạn ngã xuống sân khấu luôn ấy, tại bạn lao gần quá.
Trời ơi. Nói chung là lần này là một cái lần đua cực kỳ thành công luôn mà mình không biết phải miêu tả như thế nào. Đây là lần đầu tiên mà CAX đến Việt Nam, mình cũng rất là vui khi mà các bạn được các fan Việt Nam chào đón rất là nhiệt tình luôn á, cực kỳ nhiệt tình. Fan làm khá là nhiều project này, ở sân bay cũng rất là gọn gàng và không hề có xô đẩy chen lấn nhiều. Thực sự là đi ra đi về khá là thoải mái á. Fan Sài Gòn, các bạn Sài Gòn thật sự là tuyệt vời luôn. Fan Chan đỉnh, fan đông, các bạn rất là nhiệt tình và project thì cũng làm rất là tốt. Thì tụi mình cũng có tặng quà cho các em, viết thư cho các thành viên nữa, nhưng mà không biết là các em có nhận được không. Nhưng mà hopefully là các bạn sẽ đọc nhận được quà, và nếu mà dùng được thì tốt, không dùng thì thôi không sao. Cũng mong là các bạn sau khi đến Việt Nam rồi thì sẽ biết là ở Việt Nam cũng có những fan luôn chờ đợi các bạn như vậy. Các bạn sẽ luôn được chào đón không chỉ là ở Việt Nam đâu mà các nước khác nữa. Lại là chuyến hành trình đua trai của Gấu đến đây là hết rồi. Tại vì trong video này khá là ngắn và Gấu không thể nói hết được, cho nên là nếu mọi người có thắc mắc gì hãy comment below và Gấu sẽ trả lời cho mọi người nha. Yeah guys, that's it. If you have any more questions, please comment below, and any questions that you want to know more about the boys, about the performances, about the fans, about like how to get a ticket or such stuffs. Thank you for watching and see you. That was great. See you after CIX. Pew, pew, pew. Bye. Bye. Giờ hai đứa đang đi lấy cấp về cấp của CAX. Bây giờ có một cái gọi là gì ta? Cái này gọi là gì? Lúc nãy á, mỗi bạn sẽ được phát một tấm phiếu như vậy. Có họ tên với lại số chứng minh thư, để nói chung là để được nhận album, free album bên này, kiểu lô tô xổ số. Ok, quà. Ôi vãi sao lúc sáng còn trời ơi lúc sáng Bên này là cấp một đồng cấp này.